trận bán kết lượt về Champions League. PSG và Real sẽ vào chung kết. Sau đây tôi sẽ dự đoán về bán kết lượt về Champions League 2023-24 sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 5 và 9 tháng 5. Và theo đánh giá của các người có chuyên môn thì Real Madrid với ưu thế sân nhà sẽ giành chiến thắng, trong khi PSG sẽ ngược dòng đánh bại Dortmund để tạo lên một trận chung kết trong mơ. Ở trận lượt đi trên sân Sino Ula Park cách đây một tuần, PSG đã trải qua 90 phút đầy khó khăn và nhận thất bại tối thiểu. Đó là một trận đấu mà đoàn huấn luyện viên Luis Enrique là người đã nắm giữ nhiều cơ hội nguy hiểm hơn, nhưng sự phung phí của các trụ cột đã khiến họ trả giá, đặc biệt là tiền đạo Dembele, người đã thi đấu kém cỏi trong ngày gặp lại đội bóng cũ. Dù vậy, ngược dòng không phải vấn đề với PSG. Ở vòng tứ kết, thầy trò huấn luyện viên Enrique cũng đã bị Barca dẫn trước ở lượt đi, nhưng rồi ngược dòng thành công ở trận lượt về, dù phải thi đấu trên sân khách. Lời chiến thắng Dortmund, PSG sẽ trở thành một đội bóng đầu tiên trong lịch sử lọt vào trận chung kết Champions League sau khi thua lượt đi ở cả tứ kết và bán kết. Kịch bản này hoàn toàn có thể xảy ra khi PSG đang có sự chuẩn bị rất tốt cho màn ngược dòng lần nữa. Vào cuối tuần qua, PSG đã được nghỉ thi đấu và không có bận tâm đến kết quả tại Ligue 1 khi đã đoạt chức vô địch. Trong khi đó, thì Dortmund vẫn phải thi đấu và đánh bại Augsburg để đảm bảo tấm vé dự Champions League mùa giải tới. Thách thức dành cho Dortmund ngoài nền tảng thể lực thua đối thủ mà còn đến từ các yếu tố lịch sử. Khi 3 lần gần nhất làm khách tại nước Pháp thì Dortmund đã không thắng và thậm chí là không ghi được bàn nào. Trong trận đấu giữa hai bên trên sân công viên Quốc Hoàng Tử ở vòng bảng, đội bóng Bundesliga đã ra về với thất bại 0-2. Theo dự đoán thì kịch bản bại trận với Dortmund khả năng sẽ tái diễn một lần nữa, nhưng trong bối cảnh PSG đang thiếu vắng một số trụ cột, đội khách sẽ khó thua cách biệt và nhiều khả năng hai đội sẽ phải phân định thắng bại sau 90 phút. Và trong trận đối đầu ở hai trận lượt đi trên sân Allianz Arena cách đây một tuần đã chứng kiến mỗi đội thi đấu ấn tượng ở một hiệp đấu, và kết quả hòa 2 đều đã phản ánh chính xác những gì đang diễn ra, và tất cả những người hâm mộ đang chờ đợi trận chung kết sớm trên sân Bernabeu sẽ tiếp tục là một bữa đại tiệc bàn thắng, và kịch bản này hoàn toàn có thể tái diễn bởi thực tế hàng thủ hai đội chưa bao giờ được đánh giá cao và sức mạnh tấn công của cả hai là không phải bàn cãi. Bayern Munich đã bị phế truất ngôi vương tại Bundesliga sau hơn một thập kỷ thống trị. Hùng xám đã không còn được màn trình diễn tốt nhất ở đấu trường Champions League, nhưng đẳng cấp là không thể phủ nhận, và trong bối cảnh chỉ duy nhất sân chơi này để phấn đấu, Hùng xám chắc chắn sẽ dồn toàn lực với hy vọng cứu vãn một mùa giải đáng thất vọng của mình. Tuy nhiên, đây sẽ là một thử thách không hề đơn giản. Nói thế là bởi Bayern Munich sẽ phải đối đầu với Real Madrid, đội đang có được sự tự tin và một tinh thần rất cao độ sau khi vừa đăng quang tại La Liga sớm 4 vòng vào cuối tuần trước. Điều này đồng nghĩa huấn luyện viên Carlos Ancelotti và các đồng đội sẽ dồn toàn lực cho trận đấu trường Champions League, sân chơi mà họ đang hướng đến danh hiệu vô địch thứ 15 trong lịch